Có một thay đổi rất âm thầm trong vài năm gần đây, nhưng nếu để ý kỹ, bạn sẽ thấy nó xuất hiện ở khắp nơi. Rất nhiều người không tập gym, không nâng tạ, không xây cơ, không có mục tiêu hình thể gì cụ thể. Họ chỉ muốn khỏe hơn một chút, khỏe để đi làm đỡ mệt, khỏe để ít bệnh vặt, khỏe để thấy mình chăm sóc bản thân. Nhưng cách họ ăn uống thì lại rất giống người tập thể hình. Sáng uống whey protein, trưa cố ăn nhiều thịt, nhiều trứng, tối hạn chế cơm, tăng đạm vì protein tốt. Và họ làm điều đó một cách rất tự nhiên, bởi vì ở khắp nơi, thông điệp về protein đều rất tích cực. Protein giúp khỏe hơn, protein giúp no lâu, protein giúp giảm mỡ, protein giúp giữ cơ khi lớn tuổi. Vậy nên câu hỏi bắt đầu xuất hiện. Nếu mình không tập gym mà vẫn ăn nhiều protein như vậy, có sao không? Uống whey mà không tập thì có phí không? Có cần thiết không? Video này không trả lời bằng cảm giác cá nhân, không bằng niềm tin trên mạng, mà bằng cách cơ thể người thật sự vận hành, dựa trên sinh học và các tổng quan nghiên cứu hiện có. Trước hết, cần nói rõ một điều để tránh hiểu lầm ngay từ đầu. Việc ăn đủ protein là cần thiết cho sức khỏe. Vấn đề không nằm ở protein. Vấn đề nằm ở kỳ vọng mà chúng ta đang đặt lên protein, đặc biệt khi lối sống vận động không đi kèm. Rất nhiều người đang vô thức tin vào một điều nghe có vẻ hợp lý, nhưng thực ra thiếu bối cảnh. Ăn nhiều protein thì cơ thể sẽ khỏe hơn. Câu này không hoàn toàn sai, nhưng cũng không hoàn toàn đúng. Để hiểu vì sao, chúng ta cần quay về một câu hỏi rất căn bản. Cơ thể thật sự dùng protein để làm gì? Theo sinh lý học và các tổng quan nghiên cứu dinh dưỡng trên PubMed, protein sau khi ăn vào sẽ được tiêu hóa thành các amino acid. Những amino acid này giống như những viên gạch nhỏ và cơ thể có rất nhiều cách để sử dụng chúng. Chúng có thể được dùng để duy trì khối cơ hiện có, sửa chữa các mô bị tổn thương, tạo enzyme, hormone, tham gia vào hệ miễn dịch, hoặc trong một số điều kiện nhất định, xây thêm mô cơ. Điểm quan trọng nằm ở chỗ này. Xây cơ chỉ là một trong rất nhiều việc làm của protein và không phải là ưu tiên mặc định. Cơ thể con người được thiết kế để sống sót và duy trì ổn định trước khi nghĩ tới việc xây thêm. Nếu không có tín hiệu rõ ràng rằng chúng ta cần thêm cơ, thì protein sẽ được phân bổ sang những nhiệm vụ khác hoàn toàn hợp lý về mặt sinh học. Vậy tín hiệu đó là gì? Theo sinh lý học vận động, để cơ thể chuyển protein sang hướng xây dựng thêm mô cơ, cần có kích thích cơ học đủ mạnh, thường đến từ việc tập tạ hoặc các hoạt động tạo lực lên cơ. Kèm theo đó là năng lượng đủ, hệ thần kinh không bị căng thẳng kéo dài, và quá trình phục hồi diễn ra tương đối tốt. Nếu thiếu những yếu tố này, cơ thể không có lý do sinh học để dùng protein cho việc xây thêm. Và đây là điểm mấu chốt để trả lời câu hỏi ban đầu. Nếu bạn không tập gym, không tập tạ, thì protein sẽ không biến thành cơ. Không phải vì protein kém, mà vì cơ thể không cần thêm cơ. Vậy khi không tập gym mà ăn nhiều protein, điều gì thường xảy ra? Điều đầu tiên cần nói cho rõ là protein không tự nhiên trở thành thứ có hại chỉ vì bạn không tập. Cơ thể rất linh hoạt và thông minh hơn chúng ta nghĩ nhiều. Trong nhiều trường hợp, protein vẫn mang lại một số lợi ích nhất định. Theo các tổng quan nghiên cứu, ăn đủ protein có thể giúp duy trì khối cơ hiện có, đặc biệt ở người lớn tuổi, hạn chế mất cơ theo thời gian, hỗ trợ sửa chữa tế bào và chức năng miễn dịch. Với người ít vận động, việc ăn đủ protein có thể giúp cơ thể không yếu đi nhanh, không sụt cơ quá sớm. Nhưng điều mà nhiều người không nhận ra là điều này rất khác với việc khỏe hơn rõ rệt hay thay đổi hình thể. Protein trong bối cảnh không vận động thường đóng vai trò giữ ổn định, chứ không phải tạo ra thay đổi lớn. Nếu bạn kỳ vọng rằng uống whey sẽ giúp người gọn lại, ăn nhiều đạm sẽ giúp mỡ tự giảm, cơ thể sẽ săn chắc hơn dù không tập, thì rất có thể bạn sẽ không thấy gì nhiều xảy ra. Không phải vì protein không hoạt động, mà vì nó đang làm đúng vai trò của nó trong bối cảnh hiện tại. Một niềm tin phổ biến khác là ăn nhiều protein thì giảm mỡ tốt hơn. Theo nghiên cứu, protein đúng là có một số đặc điểm có lợi cho kiểm soát cân nặng, như giúp no lâu hơn, làm giảm cảm giác thèm ăn ở một số người. Nhưng các tổng quan cũng cho thấy rất rõ một điều, protein không tự tạo ra thâm hụt năng lượng. Nếu bạn không vận động nhiều hơn, không thay đổi tổng lượng năng lượng nạp vào, thì việc tăng protein không tự nhiên khiến mỡ biến mất. Với người không tập gym, ăn nhiều protein nhưng tổng năng lượng vẫn cao, sinh hoạt vẫn ít vận động, thì cân nặng có thể không thay đổi hoặc chỉ thay đổi rất ít. Nhiều người rơi vào trạng thái khá khó hiểu, ăn rất lành mạnh, rất nhiều protein, nhưng bụng vẫn vậy, cảm giác không mập thêm nhưng cũng không gọn hơn. Và đây là lúc họ bắt đầu tự hỏi, ủa, vậy protein để làm gì? Một hiện tượng khác cũng khá thường gặp nhưng ít được nói tới là cảm giác nặng người, đầy bụng, khó tiêu nhẹ khi tăng protein, đặc biệt là whey. Điều này không xảy ra với tất cả mọi người, nhưng cũng không hiếm.
Theo sinh lý tiêu hóa, khi khẩu phần protein tăng nhanh, hệ tiêu hóa cần thời gian để thích nghi. Nếu tăng quá đột ngột, một số người có thể cảm thấy đầy bụng, chậm tiêu, mệt nhẹ sau ăn. Đây không phải bệnh lý, cũng không phải dấu hiệu protein có hại, mà chỉ là phản ứng sinh lý bình thường khi thay đổi chế độ ăn quá nhanh. Nhưng với người không tập gym, cảm giác này đôi khi làm họ bối rối. Ăn nhiều protein mà sao thấy không nhẹ người hơn? Câu trả lời vẫn quay lại một điểm cũ. Protein không có nhiệm vụ làm bạn nhẹ nếu lối sống không thay đổi. Vậy còn whey protein thì sao? Whey protein thường được nhìn theo hai thái cực, hoặc là thần dược, hoặc là chỉ dành cho dân gym. Theo các nghiên cứu, whey đơn giản là một nguồn protein tiện lợi, dễ tiêu hóa, giàu amino acid thiết yếu. Nó không có gì thần bí, cũng không có gì xấu. Với người không tập gym, whey không tạo ra lợi thế đặc biệt so với protein từ thực phẩm. Ngoài sự tiện lợi, nó không thay thế được vận động, không thay thế được giấc ngủ, không thay thế được lối sống. Nếu dùng whey chỉ vì nghe nói tốt, trong khi ăn uống hàng ngày đã đủ đạm, thì rất có thể bạn sẽ không nhận ra sự khác biệt nào rõ ràng. Và khi không thấy khác biệt, cảm giác thường là chắc do mình không hợp. Trong khi thực tế, đơn giản là bạn đang dùng một công cụ đúng, nhưng trong một bối cảnh không tạo ra hiệu ứng rõ. Protein không thay thế vận động, giống như xăng không thay thế được việc bạn lái xe. Về mặt thời gian, các nghiên cứu can thiệp dinh dưỡng cho thấy một bức tranh khá nhất quán. Trong vài tuần đầu tăng protein, nhiều người cảm thấy no hơn, ít ăn vặt hơn. Đây là phản ứng ngắn hạn khá phổ biến. Sau vài tháng, nếu không có vận động đi kèm, thay đổi về hình thể thường rất hạn chế. Cơ thể đã thích nghi và protein quay về đúng vai trò duy trì. Về dài hạn, protein giúp bảo vệ khối nạc và chức năng sinh học, nhưng không thể thay thế vai trò của vận động trong sức khỏe tổng thể, tim mạch, chuyển hóa và cảm giác khỏe mạnh hàng ngày. Nếu sau vài tháng bạn nhận ra rằng mình không khỏe hơn rõ rệt, không năng động hơn, không gọn hơn, thì rất có thể vấn đề không nằm ở việc thiếu protein. Hệ quả lớn nhất của việc hiểu sai về protein không phải là nguy hiểm tức thì, nó là một hệ quả âm thầm hơn. Đó là tốn tiền cho những thứ không thực sự cần thiết, đặt kỳ vọng sai và bỏ qua những yếu tố quan trọng hơn như vận động, giấc ngủ, nhịp sinh hoạt. Rất nhiều người chăm chỉ ăn uống chuẩn chỉnh nhưng lại bỏ qua việc đi bộ đều, ngủ đủ hoặc vận động nhẹ mỗi ngày, và rồi họ cảm thấy thất vọng dù thực ra họ chưa từng làm điều gì sai nghiêm trọng. Vậy giải pháp cân bằng là gì? Theo các khuyến cáo dinh dưỡng hiện nay, protein là cần thiết nhưng nên phù hợp với hoàn cảnh. Người lớn tuổi, ăn thiếu đạm, ít ăn thịt cá có thể hưởng lợi rõ từ việc bổ sung protein. Người ít vận động nhưng ăn uống đã đầy đủ, không cần cố gắng ăn thật nhiều chỉ vì trào lưu. Whey protein chỉ nên dùng khi nó giúp bạn tiện hơn, chứ không phải vì nghĩ rằng nó sẽ tạo ra điều gì đó đặc biệt nếu lối sống không đổi. Nói cách khác, ăn đủ là đủ, không cần ăn quá. Trước khi kết thúc, mình muốn bạn tự hỏi một câu rất đơn giản. Bạn đang ăn nhiều protein vì cơ thể bạn thật sự cần, hay vì bạn hy vọng protein sẽ bù đắp cho những thứ mà lối sống hiện tại chưa có? Nếu bạn muốn hiểu cơ thể mình hoạt động ra sao và tập luyện dựa trên khoa học chính thống, hãy đăng ký kênh để không bỏ lỡ những nội dung tiếp theo về sức khỏe, vận động và hiệu quả tập luyện lâu dài. Nội dung video mang tính tham khảo và giáo dục, được tổng hợp từ các nghiên cứu khoa học, không thay thế tư vấn y tế, chẩn đoán hoặc điều trị. Mỗi cá nhân có thể phản ứng khác nhau với tập luyện.